Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh YouTube của mình. Trong video của ngày hôm nay, mình sẽ giới thiệu với các bạn về Spring Cloud Stream, một module của Spring Framework giúp chúng ta có thể dễ dàng xây dựng các ứng dụng Event Driven Microservices. Đầu tiên mình sẽ nói một xí về cái khái niệm Event Driven Microservices. Thì Event Driven Microservices là một cái cách mà chúng ta thiết kế hệ thống mà ở đó các cái service nó communicate bằng cách là produce và consume các event message với sử dụng các cái message broker thay vì call trực tiếp với nhau. Thì Spring Cloud Stream nó support nhiều cái message broker khác nhau thông qua các cái binder. Ví dụ như ở đây nó support cho, các bạn có thấy nó support cho RabbitMQ, Apache Kafka, Apache Pulsar và các cái message queue service của các cái cloud service như là Google Bootstrap, Oracle Soleil Bootstrap và nhiều cái cloud provider khác như các bạn thấy ở đây. Ví dụ như cho RabbitMQ hay là cho Apache Kafka thì nếu các bạn search Spring Cloud Stream RabbitMQ binder và các bạn vào cái địa chỉ GitHub của Spring Cloud Stream thì các bạn sẽ thấy một cái folder nó hiển thị tất cả những cái binder mà mặc định Spring Cloud Stream nó support. Ví dụ đây các bạn thấy có Kafka binder, Pulsar binder hay là Rabbit binder. Cho các cái cloud provider ví dụ như là Google Bootstrap thì các bạn có thể search là Spring Cloud Stream Google Bootstrap binder thì các bạn sẽ thấy một cái mapping dependency ở trong cái địa chỉ này, và các bạn có thấy cái homepage của cái module này ở đây. Thì từ cái version 2 trở đi thì Spring không còn maintain cái Spring Cloud GCP nữa mà sẽ do Google nó maintain. Thì các bạn có thể vào địa chỉ này và các bạn sẽ thấy là Google nó hỗ trợ cho Spring Cloud GPC ở thư mục ở cái địa chỉ GitHub này. Bây giờ thì mình sẽ làm một cái ví dụ để xem Spring Cloud Stream nó hoạt động như thế nào các bạn nhé. Mình sẽ tạo một cái Spring Boot project sử dụng Spring Initializer. Thì language là Java, built-in là Maven. Cho Spring Boot version thì mình sẽ sử dụng version là 4.0.6. Cho thông tin group ID sẽ là com.hướng dẫn Java Spring Cloud Stream. Cho Artifact ID thì cho ví dụ này thì mình sẽ sử dụng RabbitMQ để làm message broker, nên mình sẽ đặt nó tên nó là Spring Cloud Stream RabbitMQ example. Cho package name thì mình sẽ để nó là là com.hướng dẫn Java Spring Cloud Stream. Package zin mà ra YAML cho tập tin configuration và Java version là 25. Giờ chúng ta sẽ add một cái dependency là Cloud Stream để sử dụng Spring Cloud Stream. Bây giờ mình sẽ nhấn nút generate để generate cái project. Sau khi đã download cái tập tin cái project ví dụ về thì ta sẽ mình sẽ sử dụng terminal để unzip và mở, đi đến cái mình sẽ đi đến cái thư mục download, unzip nó Spring Cloud Stream vào thư mục của project,
mình sẽ sử dụng IntelliJ IDEA để mở cái project này lên. Với cái dependency là Spring Cloud Stream thì trong danh sách dependency nó sẽ không có cái dependency liên quan đến Binder của RabbitMQ, nên các bạn cần phải thêm một cái dependency nữa. Nếu các bạn vào cái thư mục chứa các cái Binder mặc định của Spring Cloud Stream thì và check cái thư mục RabbitMQ Binder thì ở đây nó sẽ có một cái số cái project khác, giống như là chúng ta sử dụng cái Spring, đây là Spring Cloud Starter Stream Rabbit, là đây là cái project Spring Boot dành cho RabbitMQ Binder, thì các bạn có thể sử dụng cái dependency này để mà sử dụng RabbitMQ Binder cho project của mình. Chúng ta sẽ nó sẽ là cái activate ID sẽ là Spring Cloud Starter Stream Rabbit. Mình sẽ copy cái này, và trong project mình sẽ add cái này vào. Đó. Chúng ta không cần declare cái version, bởi vì ở đây chúng ta đang sử dụng cái dependency management, đang import cái Spring Cloud dependency, thì cái này cho nó sẽ chứa cái file bomb, và nó có một cái bomb và nó định nghĩa tất cả những cái version của nó nằm trong này. Dependency Cloud Stream, bạn search bạn sẽ thấy Stream nó nằm trong này. Nó phải nằm ở đây. Tìm đó, nếu mà các bạn vô các cái dependency management và vào cái cái dependency cho Spring Cloud Stream dependency thì các bạn sẽ thấy cái version của Spring Cloud Starter Stream RabbitMQ nằm ở này. Đó, thì do đó các bạn không cần phải declare cái version của Spring Cloud Starter Stream Rabbit trong cái tập tin bomb của project ví dụ của chúng ta nữa. Tiếp theo thì bởi vì mình sẽ sử dụng cái RabbitMQ cho cái project ví dụ nên mình đã start một cái RabbitMQ sử dụng Docker Compose ở đây. Thì cái này các bạn có thể kiểm tra, có thể vào cái RabbitMQ Management Console để 15672 thì mình đã login sẵn ở đây. Hiện tại thì thông tin về Exchange và
queue của trong RabbitMQ. Thì như các bạn thấy ở đây bây giờ chúng ta sẽ declare thông tin của RabbitMQ vào cái tập tin application.yaml. Ta sẽ declare nó như này. Ta sẽ sử dụng cái property là Spring RabbitMQ hot localhost bọc là 5672 và cái user với password mặc định là guest. Đó. Tiếp theo thì để gửi message tới một cái queue trong RabbitMQ sử dụng cái Spring Cloud Stream thì đầu tiên chúng ta có thể định nghĩa bin cho hai cái interface là consumer và supplier. Ví dụ như sau, mình sẽ định nghĩa một cái bin của interface là supplier, tên của bin là send message và nó sẽ gửi một message là hello world. Còn một cái cho bin của interface consumer thì mình sẽ declare nó là receive message. Interface interface consumer nó sẽ đóng vai trò là nhận message từ RabbitMQ, còn interface supplier nó sẽ đóng vai trò là một cái producer, nó publish message vào RabbitMQ. Để sử dụng binder với RabbitMQ thì đầu tiên các bạn hãy định nghĩa một cái property như sau trong tập tin application.yaml. Thì đó là cái property là Spring Cloud function definition. Đó sẽ là tên của hai cái tên bin của hai cái interface là supplier với lại consumer là send message và receive message mà chúng ta đã định nghĩa trong cái tập tin này, tập tin Java này, send message và receive message. Thì Spring Cloud Stream nó sử dụng Spring Cloud function. Thì khi mà các bạn định nghĩa cái property Spring Cloud function definition như này thì khi các bạn chạy thì nó sẽ tự động, và Spring Cloud Stream nó sẽ tự động generate các cái logical body name. Sẽ show các bạn thấy đây, nó sẽ có cho hai cái bin chúng ta thì nó sẽ có hai cái logical body name, đó là receive message in 0 và send message out 0. Thì cái này là cái nó dựa vào tên của cái bin là supplier và consumer thì nó sẽ Spring nó sẽ generate, nó dựa theo naming convention để nó generate một cái logical body name. Cho ví dụ như cho send cái message thì send message là nó của supplier, thì trong cho supplier thì chúng ta sẽ không có cái tham số truyền vào, mà chúng ta chỉ có cái tham số trả về. Ví dụ cho cái phương thức get này thì nó sẽ không có tham số truyền vào, chỉ có tham số trả về. Thì khi mà generate cái logical body name á, thì Spring nó sẽ sử dụng cái naming convention là tên của bin và tham số trả về là out, và cái index của cái tham số trả về là 0 thì nó sẽ generate một cái logical body name như này. Tương tự cho cái consumer thì cho consumer thì chúng ta sẽ có cái tham số đầu vào, thì Spring nó sẽ generate một cái logical body name dựa vào cái tên của cái bin, tham số đầu vào sẽ là in, và
cái index của tham số đó là 0 thì nó sẽ generate một cái logical body name như vậy. Sau khi mà có cái logical body name thì chúng ta sẽ sử dụng một số cái property sau để binding những cái logical body name này vào cái thông tin queue và exchange trên RabbitMQ như sau. Chúng ta sẽ sử dụng cái property là string cloud stream sau tiếp theo sẽ là binding. Sau khi có binding thì chúng ta sẽ cho phần public message thì chúng ta sẽ sử dụng cái logical binding name cho của thành supplier là send message. Chúng ta sẽ binding cái send message này tới một cái exchange trên RabbitMQ, và chúng ta sẽ sử dụng cái property là destination, và thông tin của cái exchange ví dụ mình đặt sẽ là message exchange. Đó, chúng ta sẽ bài như vậy. Cho cái phần consumer thì chúng ta sẽ sử dụng cái logical binding name là receive message in, và chúng ta sẽ bind cái logical binding name này vào cái exchange là message exchange, và cái queue là message sẽ đặt nó tên là hướng dẫn Java. Sau khi chúng ta đã bind những cái local binding name này vào exchange và message và queue trên RabbitMQ thì lúc này khi mà các bạn chạy lại cái ví dụ này thì các bạn sẽ thấy đó, các bạn sẽ thấy là một cái message nó rất là nhiều cái message được consume từ RabbitMQ. Thì kiểm tra cái RabbitMQ thì các bạn sẽ thấy là mình sẽ request lại thì các bạn sẽ thấy là bên exchange thì các bạn sẽ thấy có 3 cái exchange mới được tạo là message exchange, receive message in 0 và send message out 0. Và thông tin queue thì chúng ta sẽ thấy có một cái queue mới là message.exchange.hướng dẫn Java. Và như mình đã show như các bạn trước đó thì cứ mỗi rất nhiều message được publish vào exchange của RabbitMQ và được nhận từ cái ứng dụng ví dụ của chúng ta, nó sẽ tự động. Cái việc liên tục publish message vào RabbitMQ chỉ happen khi chúng ta sử dụng cái interface là supplier thôi các bạn nhé. Khi chúng ta sử dụng supplier thì Spring Cloud Stream nó sẽ mặc định nó sẽ gọi tới supplier mỗi một giây để publish các message mà chúng ta cần phải ở đây. Nếu các bạn có thể thay đổi cái cấu hình mặc định này bằng cách sử dụng cái thay đổi cái sử dụng cái property là Spring Cloud Stream Polar Spring Cloud Stream Polar Fixed Delay, nghĩa là chúng ta cứ mỗi một giây nó sẽ tự động publish một cái message vào exchange của RabbitMQ. Và max message per ball, nghĩa là số lượng message cho mỗi lần publish. Các bạn có thể thay đổi đó là 3 giây và chạy lại ví dụ thì các bạn sẽ thấy sau 3 giây, cứ mỗi sau 3 giây thì có một cái message nó được publish vào
RabbitMQ. Đó, các bạn thấy đó. Như vậy là trong video này mình đã giới thiệu với các bạn những điểm cơ bản của Spring Cloud Stream, và chúng ta đã làm một cái ví dụ sử dụng RabbitMQ với vai trò là message broker để có thể gửi và nhận các cái message. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.